Đi trên đường về cái mình thấy sầu riêng nó để một trái mà 20.000, rẻ quá. Mình nghĩ chắc trúng số để coi nó được ngon không mình nha. Trái 20.000 à, nguyên 9 cây. Chạy tăng luôn. Cái này mua thử thôi, mua thử. Ngon mà hả? Lựa đi, lựa đi. Thái trộn. Cái này bán sao? Cái 20 trái nè chị em. 20. Đủ không? Rồi, đúng rồi, 9 cây không à, em muối đi. Rồi hết có tiền. Béo mà ngon lắm, hạt lép đâu bằng đâu. Béo ngậy luôn á. Cái này là xứng đáng đồng tiền, bán ngày nào cũng bán. Nó lựa trái nhỏ xíu không cho em thử. Cái trái ngon đi. Kêu thử lại. Sao trái này đem bên gì? Không có rau rụng đâu mà ngon lắm. Nguyên rụng không là bao đó. Không ngon cứ đem cho trả lại. Không ngon cứ đem ra đây trả lại. Không lẽ đem trả. Đó là bao mà. Bán bao á. Cái mà nó bóng hả, ngon không? Bao ăn mà. Ngon không? Vậy là sao không lấy thêm đi? Ai biết đâu, ổng lựa thôi. Mình ông khui trái này ngon, biết mấy trái kia ngon không? Ok rồi, về thử rồi. Mua thử đặng cho nhà mai mốt biết rồi xương hàng đầu ra mua ăn. Đó, hai trái ba lớn nè. Ký 10 Ăn nhiều khi nó nhỏ mà nó ngon cũng không chừng rẻ Đúng rồi, thì bây giờ mình phải thử. Rau có 20 à, mà bên 20 là nhỏ nhất, rồi cái 30 40. Trái chưa thấy đồng đó, trái chưa thấy nó đồng. chơi biệt không? Rau có 20 à. 20, 30, 40. Mà rau thì có 20 à. Có xứ cái gì không? Mình tới được cái quán xứ. Ở đây ở nhà gia đình ở nhà có giới thiệu lại đây ăn, ở đây cũng đầy đủ đồ ăn. Mình đã mẹ vậy. Mấy bữa trước ăn cái Mới lại ăn nó nghe hiếm. tại người nhà có giới thiệu lại đây ăn. Bán lâu rồi, bán từ 50 năm rồi. 50 năm. Dạ. Năm 75, 76 về bán cái giờ. Vẫn còn đắt di thường. Nó lấy cái nhà công tử mình đó. Rồi nó nổi này nè tới giờ. Công tử Bạc Liêu gì á Đúng phải không? rồi. Cái ông này mới được. Cho quay cái nồi canh cái. Cái này không có nồi nó súp mà. Nó trụng á. Ồ, nó trụng á hả? Rồi có nồi trụng. Canh nè. Cái này để cho gà. Rồi đó vịt tiền. Cái này vịt tiềm, còn cái này chắc cà gì hả? Còn cái này vịt tem nè. Nuôi vịt nè đó. Thấy không? Vịt đó. Tiệm đó. Thấy không? Thấy không? Rồi, còn cái này là bột kho. Bột kho giờ nó vớt ra sợ nó gã đó. Đúng rồi. Cái này nước. Bột kho, cái này nước, cái này bột kho này. Còn cái này mới là bột kho. Rồi vớt ra. Còn cái này có tết. Cái này Cái dê, cái mại. sáng bữa nào cũng phải chuẩn bị mấy nồi luôn nè. Dạ 3 giờ là thức rồi anh. 3 giờ sáng. 3 giờ sáng. Nấu cũng được 50 năm rồi. Dạ. 3 giờ sáng là thức rồi. Chứ làm không có kịp đâu. Cái này gia đình không hả? Dạ, còn có 2 vợ chồng ha. Còn có 2 vợ chồng, còn mấy cô này làm. Mấy đứa làm lâu lắm rồi, 10 mấy năm, 15 mấy năm. Ăn thử đi. Dạ, không ăn gà. Đây. Gà mì gà bác. Gà đi xuống ác. Gà ác bác. Đâu là gà, tôi nghĩ em có ăn áo không sao biết vậy? Đây. Gà cho em đi hụt đi. Để mẹ con ăn. Có lý quá. Ăn đi, thử ăn đi. Đây, ăn gì nè? Em kêu rồi. Anh đấy, còn anh đấy nha. Mà em một mì gà tiềm. Gà, còn lộn gà. Gà tiềm nước Bắc đó phải không? Dạ đó hả? Gà tiềm á. Anh đến Kia anh gọi món chưa? Ngon
quán này có lý nha, quán sứ kế bên công tử Bạc Liêu. Bạn mạnh lắm. Số 1 rồi. Giấy hả? tham quan luôn. Tắt lắm vậy. Ăn xong không ăn? Trên có rồi. Được không? Trái này ngon à. Có lý hả? Em rau gì không? Em để rồi. Rau. Có cải sẵn. Nóng quá. Dẻ miếng thịt nè. Tìm nè. Mềm nè. Ngon. Cái này có lý ha. Cái sạp cẩm trứng Cái mại. Cái này có cơm không vậy? Ăn gì đó? bánh mì. Ồ, bánh mì. Nó gà bạc lê. Chèo nước sôi á. Trời ơi, ghê. Thấy hả? Dê hả? Ăn gì về dê không? Riêng nhà tươi ha. Món luôn. Này. Đây cà ri dê. Hỏi gì? Hỏi ở dưới mì hả? Mì. Không, cái này là loại mì Cộng. Mì Mì tươi vậy? tươi nhưng mì dẹp. Hồi đó giờ chưa ăn qua món này đó, quán này đó nha. Chứ quay lại mấy quán kia không à. Nay quán nhắc lại này. món này. qua con nhắc. Hồi tối cha hỏi nghiên cứu ăn cái gì? Chở dịch tiền. Chở dịch tiền bữa lẩu hả? Tới cái này mà biết mấy nay ngày năm qua ăn rồi mỗi ngày mình lại mình ăn món khác. Có bắp non nữa nè. Ở lại ba luôn đi. Mai đi luôn. Ngày mai đi chung. Đang tính hỏi em mai nghỉ được không, mà bữa nay thì em làm từ ngày xin ngày mai nghỉ. Có hai lãnh đạo mà nó đi chạy tới Cà Mau đi bữa nay đi ngày mai 2 ngày luôn phải đó. Cái này bữa nhà trực đó nghỉ được Cho nguyên một con luôn á hả? nguyên con luôn. Sữa đậu nành nóng đi. Dạ, một viên đậu nành nóng. Sao một đậu nành nóng? Đây nóng thôi, 2 nóng. Cho con cái dĩa để ăn. Rồi, cho con đi 2 đi nóng. Một. 2 nóng 1 đá. Cái này nó tiền mềm luôn là dễ ăn. Nhà nó chiên trước rồi nó mới tìm. Chưa rồi. Muốn đọc tiền của nó nè. Nguyên con luôn để bên đây được con thận tay này dễ lắm. Này gà con. Cái này đem lên trên Gà là phải ngậm cái đầu lên vậy nó mới đúng. Đấy nè, vịt để vô đây luôn. vịt thôi. Cho cái đùi vịt luôn nè. Không Không mì á, chỉ cái đùi thôi. Ủa, mình kêu vậy được hả? Dạ được, mình thích ăn Thêm gì tính tiền thêm. là tính tiền như nguyên con. Muốn kêu kiểu ở đây muốn kêu kiểu nào cũng được nữa. Thì để thêm thôi. Nước súp cả, cái nước súp riêng vậy đó. Thôi ai muốn ăn nè chứ bỏ đi. Cái này cái đùi. Chắc mày mang về không được, ăn hết mang về. Đó, mà này dễ ăn mà. Đây luôn nè. Dạ không phải nguyên đâu nha. Này hết đó, một phần là Mời mời nha.
Quán này ở đây ngon. Ở đây bán cũng đầy đủ loại cơ. Ngon, thấy cái gì ăn cũng ngon hết trơn.